Anh lấy quyền gì thay mặt mẹ nó? Thay mặt tụi tôi quyết định cắt dây thần kinh mạch của thằng nhỏ. Trong khi bác sĩ nói đó, ngay cả con của ông cũng sẽ không bao giờ dám làm như vậy. Rồi lỡ mổ không như vậy thì sao? Chị Bảo! Ông! Bảo! Bảo! Oppa! Không phải dạng vừa đâu. Không phải dạng vừa đâu. Vừa đâu. Giọng hát này đủ làm một đêm live show mà không phải ăn cà chua không ta? Từ sau bờ vai là những sầu lo cho tôi vậy. Mình như đuổi theo là những nỗi lo của tôi đã cái bám vào anh này. Suy tư nhốn não cả tháng ngày. Không ai treo yêu thì đêm phải luôn thần điên rồi tranh khí câu. Tôi là ai mà ai là tôi là ai cứ ban nào. Tôi vì ai mà ai vì tôi thì tôi sẽ ra sao. Đừng có người đó nhìn ngó và đi sợ e rời ra vào tay của tôi và hát. Tôi đang có hát không phải dạng vừa đâu. Vừa đâu. Tôi không phải dạng vừa đâu. Hơi sống sao? Ủa, em muốn anh lúc nào cũng vui cười như bây giờ. Giỏi lắm, mạnh mẽ lắm. Bạn chụp hình tiếp. Trên đời tôi đi ngàn phương trời lá thang Facebook của mình không sao mà theo nhịp flow ca tuyệt vời dòng chơi theo cái tháng ngày chuỗi ngày tôi từ lê bật thực. Cảm ơn nha. Khùng á. Thảo Mai. Ráng khỏi rồi còn đi hát nữa. Hoặc là tương lai là ở ngày mai cuộc đời nhẹ tay tự mình sống sao cho được về thoải mái vứt hết đi buồn bực ngoài kia bay lên quăng như bắn phá ta quên đi sự đời. Và sau đây, hãy chào đón một ca sĩ không được bình thường. Mà không phải là bất bình thường đâu nha. Chính của ngày hôm nay, ca sĩ không phải dạng vừa. Đâu? Xin chào tất cả các khán giả của Đình Phong. Hôm nay quả là một ngày rất đặc biệt đối với Đình Phong. Các bạn thấy Phong vẫn đẹp trai chứ? Không có người chột xấu, chỉ có những người chột không biết tự làm đẹp cho bản thân mình. Chị Băng và Hà luôn luôn cố gắng, có nghĩa là thúc giục mẹ Phong làm cái live show cho Phong, giúp Phong có 6 tỷ đồng. Không phải dạng vừa đâu, kéo dài sự sống thêm được ngày nào hay ngày nấy. Nhưng thật sự thì Phong không hề muốn đứng trên sân khấu này ngày hôm nay. Không hề muốn. Vì đây không phải là live show mà Phong từng mong muốn. Ai cũng có một tuổi trẻ. Phong cũng có một tuổi trẻ của riêng mình. Nhưng có lẽ tuổi trẻ của Phong thì mãi chỉ là tuổi trẻ để dành. Phong có thể dừng chân ở đâu đó
trên đoạn đường đẹp đẽ này. Chính vì vậy Phong chấp nhận làm cái live show này để gửi lời cảm ơn. À không, không phải một lời cảm ơn, mà là 1000 lời cảm ơn đến tất cả các khán giả của Đình Phong. Và để nhận lại tình cảm của tất cả các anh chị em đồng nghiệp, Phong đã từng nhìn thấy ánh mắt thảng thốt của mẹ, rồi lại vờ như không có gì xảy ra. Cái ánh mắt đấy nó ám ảnh và khiến tôi đau lắm. Tôi muốn được thay mặt bố tôi chăm sóc mẹ tôi. Và tôi muốn tổ chức một đám cưới cho Băng Hà. À không, Hà Băng nhỉ? Ai gọi là Băng Hà? Hà ơi, xin lỗi mình nhé. Sky à? Phong muốn được làm bố của con Sky. Nhiều đêm tôi tỉnh giấc, tôi nhận thấy cái u ấy nó đang cướp từng ngày khoảng thời gian còn lại của tôi. Tôi chỉ muốn hét lên rồi: cho tôi thêm một chút nữa thôi, một chút thời gian nữa thôi, để tôi có thể nhìn thấy mẹ, Băng, Hà, Sky luôn được bình an. Tôi đã từng thấy Băng và Hà nghi ngờ Lâm. Tôi thật sự rất buồn, rất đau lòng khi thấy người thân của mình bất hòa vì mình. Nhưng đúng, Lâm là người đã cất giấu mọi số tiền của tôi. Chính Lâm đã che giấu bệnh tật của tôi để tôi có thể tiếp tục đi hát. Thôi mà, thôi.
chính Lâm đã quyết định cắt bỏ đôi con mắt của tôi. Mà anh đừng nói chuyện này với ai nhá. Mất công mà em hãy lo lắm. Em cũng không biết là mình có sợ chết hay không nữa. Có một điều mà em rất sợ. Em sợ phải chia ly người thân của em. Nhưng mà mình phải chiến đấu với căn bệnh. Chiến đấu rồi em sẽ phải nằm trên chiếc giường. Em không muốn nhìn thấy cái cảnh tượng mà mọi người phải khổ sở vì em. Em sẽ luôn có anh, Sky, Hà, Băng. Bác sĩ nói là mình phải luôn giữ hy vọng và lạc quan nha Phong. Em biết. Nhưng mà anh không hiểu được cái cảm giác mà một người bình thường khi mà nghe tin mình sắp chết nó như nào đâu. Anh có thể hứa về một điều thôi. Em không quan tâm mình còn sống được bao lâu nữa. Nhưng khi nào em còn sống, hãy cho em sống vui nhất có thể, hạnh phúc nhất có thể. Và được nhìn thấy những người thân của em lâu nhất có thể. Cho em hát lâu nhất có thể. Anh nhá. Tất cả những điều này anh Lâm làm vì tôi, làm vì ý nguyện của tôi. Bộ Công Anh
là một loài hoa rất đẹp, nhưng vòng đời rất ngắn. Đến cuối đời, nhụy của bồ công anh sinh ra nhiều hạt giống, bám vào những sợi lông trắng mỏng manh, giúp hạt bồ công anh dễ bay theo gió, sinh sôi và nảy nở ở khắp mọi phương trời. Ngày mai bao nhiêu sóng gió, muộn phiền âu lo, ai biết mai đây còn bao điều gian khó. Chỉ mong sau ngày hôm nay được sống nơi đây, hạnh phúc cùng Thực ra chúng tôi đã hứa với Phong nhiều hơn một lời hứa. Đó là chúng tôi sẽ thay Phong chăm sóc cho mẹ và thay Phong làm con của mẹ nữa. Cua ở đây là ngon vô địch luôn á, mỗi người 1 ký nha. Rồi 2 ký cua. Trời, gì mà nhiều vậy ba má? Ít mà. Người mỗi người 1 ký cua nha. Chờ chút nha. Gớm 2 cái ông tướng này, Phong đồng giấu giếm mọi người. Hát được bao nhiêu tiền, hai anh em lại gom góp, âm thầm chữa bệnh khắp mọi nơi. Mãi sau này, ông tướng Phong không muốn cố nữa, bảo với ông tướng Lâm á, dành một số tiền cho mẹ làm vốn, mở một quán ăn trang trải cuộc sống. Số tiền quyên góp còn lại, Phong đã không muốn ích kỷ dành riêng cho bản thân kéo dài thêm thời gian sống, mà trước sau gì thì nó cũng phải ra đi. Nên Phong nó muốn Lâm già dùng số tiền đó lập một cái quỹ, cứu sống được càng nhiều trẻ em càng tốt, để người thân có cảm giác Phong nó vẫn còn ở rất gần với mọi người. Hai, ba. Một tấm nữa, thêm một tấm nữa. Đây, 1, 2, 3. Ê Phong, tao với Băng có bé Bì rồi đó. Nhìn nè. Biết tên gì không? Tên là Chưa. Thắc mắc đúng không? Chưa Băng Hà. Gia đình tao đó. Nhìn kỹ nè. Ê, mà tao nhớ mày lắm á. Nhưng mà nhớ trong tim thôi. Mày khỏi cần về đây thăm tụi tao nha. Để sau này tao tự nguyện xuống thăm mày. Nhưng mà chắc còn lâu lắm. Mẹ ơi. Ơi, mẹ đây. Ủa, đám cưới Băng Hà hả? Quá vậy. Định chặt chém cô dâu chú rể hả? Đi chỗ khác chơi con. Mẹ có nhìn nhiều màu, chóng mặt quá. Sky à, đến khi anh chết, tức là em và anh đã đi hết một cuộc đời với nhau. Anh muốn em sẽ sống một cuộc đời mới thật hạnh phúc với một người bố thật là tuyệt vời của những đứa con của em. Biết chưa? 1, 2, 3. Mới vui lòng anh, và hôm nay em đang đi tới
Hello, nice to meet you. My name is Harry Liu, and I'm an actor. I have just finished a movie called Thần Tượng. Nói gì vậy? Ý anh nói còn là Hoàng Thùy Linh đó. Vui quá ạ. Hai đứa, nó nào chồng, nó nào vợ. Dạ, thưa hai bác, Trời ơi, nó biết nói tiếng Việt mà ơi. tụi con yêu nhau cũng từ 3 năm rồi. Còn chuyện đó thì có qua có lại thôi. Ông Phong nè, tôi nghe lời ông mà đối diện với ba má tôi rồi đó. Hú hồn à. Cũng may nhờ ông mà tôi mới gan dữ vậy á. Cảm ơn ông nha. Mày muốn xuống dưới, tôi dẫn ông đi nhậu sau nha. Tôi vẫn bước đoạn đường dài phía trước, dù ngày mai trong gai. Anh Phong là người duy nhất giúp tôi xóa đi khoảng cách giữa tôi và thế giới ồn ào ngoài kia. Anh bước vào thế giới của tôi nhẹ nhàng. Anh trò chuyện và lắng nghe tôi. Một cô bé Tâm ở rất xa cái thế giới của anh. Mỗi ly trà sữa pha cho anh, tôi đều nhớ rất rõ những kỷ niệm phía sau từng ly, từng ly. Giờ đây tôi có mọi người, nụ cười vẫn luôn trên bờ môi, thắp sáng lên những hy vọng về một ngày mới. Và tôi vẫn bước đoạn đường dài phía trước, dù ngày mai trong cái nào ai biết được. Buồn vui nước mắt nụ cười, cuộc đời vẫn không ngừng trôi. Chọn những niềm vui để không phải tiếc nuối. Hạnh phúc một đời chỉ trong tầm tay thôi. Chọn một niềm vui tối với bao tiếng cười. Giờ đây tôi có mọi người, nụ cười mãi luôn trên bờ môi, thắp sáng lên những hy vọng